Chào bạn, có hội viên đưa ra câu hỏi rằng nếu Thái Bình Thiên Quốc thắng lợi, Trung Quốc sẽ ra sao? Mình thấy câu hỏi này nên thay đổi thành Thái Bình Thiên Quốc sẽ làm thế nào để thắng lợi. Thật ra Thái Bình Thiên Quốc có một chút liên quan đến mình, tại vì quê quán của nhiều lãnh đạo trong đó, bao gồm Hùng Tú Đoạn là Mai Châu, đó cũng là quê quán của mẹ mình. Mai Châu là quê nổi tiếng của người khách gia, bao gồm ông cố của Lý Quang Diệu. Theo truyền thuyết, nguồn gốc của người khách gia là người Trung Nguyên thời nhà Tấn tháo chạy đến phương Nam, nhưng mà theo sử liệu khi đó họ là định cư ở An Huy và Giang Tô. Còn người khách gia của bây giờ là tập trung ở vùng núi của Quảng Đông, Giang Tây và Phúc Kiến, cho nên khó nói họ thực sự là một dòng truyền thờ giống nhau. Và dòng núi của nhà Tấn cũng là gần gũi với tiếng Phúc Kiến nhiều hơn. Dù sao có thể khẳng định rằng ít nhất trong thời nhà Thanh, người khách gia có nhiều thói quen là rất xa lạ với văn hóa sĩ phu người Hán. Đầu tiên, phụ nữ của họ không có tục bỏ trứng. Khi đó, sĩ phu người Hán để con gái tục bỏ trứng là vì muốn biểu thị rằng con gái họ không có khả năng đi ra ngoài chơi, chỉ có thể ở lại nhà. Đó là quý cô đại gia. Còn phụ nữ của người khách gia không chỉ không tục bỏ trứng, thậm chí là đi ra ngoài lao động trên cánh đồng theo tiêu chuẩn của sĩ phu người Hán. Đó là thói quen của man di. Thứ hai, người khách gia có một kiến trúc tiêu biểu là thổ lốc, đó là kết hợp chức năng sinh sống với phòng vệ. Đó có chứng tỏ rằng môi trường sinh sống của người khách gia là phải luôn luôn đối mặt với cuộc chiến. Cách sinh sống của họ là tập thể hơn, có giữ lại thói quen bộc lạc nhiều hơn, thậm chí phụ nữ của họ đôi khi sẽ tham gia chiến đấu. Thứ ba, có nhiều từ ngữ trong tiếng khách gia có phát âm tương tự với ngôn ngữ của người Miêu và người Dao, thậm chí người Trắng. Có một dân tộc thiểu số của Trung Quốc có tên là Sa tộc, ngôn ngữ của họ không có khác biệt nhiều lắm với tiếng khách gia, nhưng mà không biết tại sao họ không có bị đăng ký thành người Hán. Cũng có tài liệu cho rằng từ ngữ người khách gia là sau nhà Thanh mới xuất hiện, thực ra người khách gia chính là Sa tộc. Thế mình muốn biểu đạt gì? Thuê người khách gia là bị đăng ký thành người Hán, nhưng trình độ Hán hóa của họ không cao lắm, ít nhất là thiếu người tinh hoa làm sĩ phu, đặc biệt là người khách gia của Mai Châu. Mỗi khi có ngày lễ, mẹ mình sẽ làm một món ăn gọi là viên bản tính xoan hàn sự. Nó được làm từ khoai môn đã nấu chín với bột, nhào ký thành từng viên nhỏ giống như bản tính. Hồi trước mình nghĩ đó là món ăn tiêu biểu của người khách gia, nhưng sau khi lớn lên đi du lịch ở Trung Quốc rồi, mới phát hiện rằng hóa ra chỉ có người khách gia của Mai Châu có làm món ăn này. Món ăn tiêu biểu của người khách gia là豆腐nhồi thịt và thịt kho dưa cải chua, tại vì bất cứ người khách gia của khu vực nào đều có làm hai món ăn này. Chỉ có người khách gia của Mai Châu có làm viên bản tính. Mình cũng không bao giờ nhìn thấy có quê quan người Hàn khác nào có làm món ăn tương tự. Đó cũng làm mình liên tưởng đến cuốn sách Zomia nghệ thuật không bị quản lý của James Scott. Trong đó có viết rằng vì tránh né bị chính phủ điều tra thu nhập nông sản có bao nhiêu, người vùng núi sẽ thả trồng trọt khoai môn cùng hơn lúa, hay là các loại khoai mà không hiển nhiên trên tớp. Thậm chí có thể nói rằng tỷ lệ trồng trọt khoai của một bộ lạc có thể phản ánh trình độ bị điều khiển bởi chính phủ có bao nhiêu. Trồng trọt khoai càng nhiều và lúa càng ít, trình độ bị điều khiển cũng càng ít. Chính là có một điều thú vị là khi mẹ mình nấu viên bản tính thì sẽ không nấu cơm nữa. Đó có nghĩa là đó không phải một món ăn ăn cùng với cơm, mà là lương thực thay vì cơm. Điều rằng chúng ta có thể suy đoán rằng người khách gia là giống người Hán mà có trình độ Hán hóa rất ít, còn người khách gia của Mai Châu là càng ít hơn. Nếu các bạn đồng ý điều này thì xin thầy mình đưa ra một ý kiến cá nhân mình là tính chất của cuộc khởi nghĩa Thái Bình Thiên Quốc, thay vì nói rằng họ là một cuộc khởi nghĩa của nông dân hay người Hán chống lại người Man, sẽ tốt hơn nếu nói rằng họ là một nhóm man di muốn khai thác công đường của riêng mình. Trước khi chủ nghĩa Cộng sản nhập vào Trung Quốc, có nhiều người cách mạng, đặc biệt là Đông Trung Sơn, ca ngợi Thái Bình Thiên Quốc là đại diện chủ nghĩa dân tộc người Hán và muốn được tổ chính quyền Man Thanh. Nhưng mà nếu vậy thì phải định nghĩa lại văn hóa người Hán từ Nho giáo thành Kitô giáo, tại vì quốc giáo của Thái Bình Thiên Quốc là Kitô giáo và phản đối Nho giáo. Và khi Tăng Quốc Phiên tuyên bố chinh phạt Thái Bình Thiên Quốc là gọi họ là Việt Phi, ý là thổ phi của Việt. Việt ở đây là chỉ Quảng Đông và Quảng Tây, không phải Việt Nam. Cũng gọi họ là phá hoại lễ phép Nho giáo. Thật ra, sở dĩ Đông Trung Sơn ca ngợi Thái Bình Thiên Quốc là vì Đông Trung Sơn cũng là người Quảng Đông. Cho nên, thay vì nói rằng họ đại diện tinh thần người Hán chống cự người Man, sẽ hợp lý hơn là nói rằng họ đại diện tinh thần người Quảng Đông Quảng Tây phản kháng người Man, bao gồm những người Hán trung thành với người Man.
Còn sau khi chủ nghĩa cộng sản nhập vào Trung Quốc thì có nhiều người ca ngợi Thái Bình Thiên Quốc là đại diện cách mạng nông dân, nhưng mà bây giờ ý nghĩa trong giới học thuật quan điểm như vậy đã bị bỏ rơi rồi, tại vì người ta phát hiện rằng tuy Thái Bình Thiên Quốc có đưa ra thiên triều điển mẫu chế độ, trong đó có quy định rằng sẽ phân phối ruộng đất cho tất cả mọi người và bình đẳng chia sẻ thu nhập cho tất cả mọi người, nhưng trên thực tế đó chỉ là một văn kiện mà không bao giờ được thi hành. Nông dân vẫn là trả thuế cho chính phủ của Thái Bình Thiên Quốc như cũ. Và theo nghiên cứu của Shinji Kojima, cách mạng nông dân phải có đặc trưng là nông dân khởi nghĩa là vì muốn cải thiện cuộc sống nông dân, cũng có ý thức về bản sắc nông dân. Ví dụ trong cách mạng nông dân của nước ta vào năm 1525, nông dân là yêu cầu giảm bớt nghĩa vụ cho lãnh chúa và cho phép nông dân tự trị ở nông thôn, có thể tự do bầu cử thầy tu trong giáo hội và để nông dân sở hữu những tài sản công cộng một cách tập thể. Họ là yêu cầu cải thiện địa vị của nông thôn. Và trong cuộc khởi nghĩa nông dân ở Nhật Bản vào năm 1786, nông dân báo cho samurai rằng đừng coi thường nông dân, tất cả mọi người đều là vì có nông dân ta nuôi sống. Ở đây có một ý thức tự hào của nông dân. Nhưng mà Thái Bình Thiên Quốc thì không có ý thức như vậy. Có sử liệu ghi chép rằng khi có người hỏi những người tham gia quân đội của Thái Bình Thiên Quốc, họ trả lời rằng mày không tham gia sẽ chỉ có thể làm nông, chúng tôi bây giờ khởi nghĩa, chúng tương lai sẽ làm quan. Họ khởi nghĩa chính là vì không muốn làm nông dân nữa. Cho nên nếu nói họ đại diện cách mạng nông dân, đó thực sự kỳ lạ. Thế không phải là cách mạng người Hán, cũng không phải cách mạng nông dân, thì dù rằng đó cũng là giống với những cuộc khởi nghĩa Trung Quốc ngày xưa. Ngoài muốn làm hoàng đế và xây dựng triều đại phong kiến thì không có ý nghĩa đặc biệt gì cả. Thưa quý vị, Thái Bình Thiên Quốc là bắt đầu từ khởi nghĩa Kim Tiền. Kim Tiền là một nông thôn ở Quế Bình của Quảng Tây, bây giờ đó là một khu tự trị người Trắng, và cốt lõi người lãnh đạo của Thái Bình Thiên Quốc chính là có hai nhóm, một nhóm là người khách gia từ Mai Châu, Quảng Đông di cư đến Quảng Tây, một nhóm khác là người Trắng ở Quảng Tây. Bây giờ có một ý kiến cho rằng một trong những lý do tạo nên Thái Bình Thiên Quốc là mâu thuẫn thổ khách ở Quảng Tây, tức là mâu thuẫn giữa người di dân và người bản xứ. Vì dân số tăng lên, thổ địa càng ít, cho nên vì tranh thủ tài nguyên có tạo nên nhiều đánh trận. Sự thành công của Thái Bình Thiên Quốc chính là dự kiến Kitô giáo sáng lập một hội bài thường tế, có thể phá vỡ biên giới sắc tộc, đoàn kết nhiều nhóm người khác nhau thành một lực lượng hướng tâm rất lớn. Sau khi thành công tiêu diệt Thái Bình Thiên Quốc, Tăng Quốc Phiên từng có đánh giá rằng trong lịch sử Trung Quốc chưa bao giờ có cặp thổ phi cứng rắn đến thế. Sau khi đột phá thành thị rồi, không có ai nào đầu hàng. Nhưng mà nếu nhìn kỹ hơn thì sẽ phát hiện rằng những người mà đoàn kết ở dưới Thái Bình Thiên Quốc đều có điều giống nhau, đó là thiếu tầng lớp sĩ phụ và trình độ Hán hóa không cao lắm. Trong video nói về người Trắng, mình đã nhắc tới rồi, trước thầy Ung Chính ở vùng núi của Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ Trung Quốc, chủ định không thể trực tiếp quản lý được, phải để thủ lĩnh Bộ Lạc để làm thổ quan tự trị. Sau thầy Ung Chính thì có chính sách là cải thổ quy lưu, có nghĩa là phế truất chế độ thổ quan, trực tiếp bổ nhiệm quan lại. Đó tự nhiên tạo nên nhiều chiến tranh, cũng làm nhiều Bộ Lạc Man Di ở vùng núi bất đắc dĩ phải Hán hóa. Có lẽ đối với nhiều người khách gia và người Trắng hình như là hai dân tộc riêng biệt. Đó có thể phù hợp với thế giới quan của quốc gia dân tộc hiện tại. Nhưng trong thời Thái Bình Thiên Quốc, cốt nhìn như vậy không có ý nghĩa nhiều lắm. Có một cốt nhìn thực tế là Hán hóa có nghĩa là sẽ bị cơ chế hành chính điều khiển hơn. Tại vì người Hán là những người đánh mất quý tộc phong kiến và trực tiếp bị quan lại thống trị. Người Trắng là những người chưa đánh mất quý tộc phong kiến, họ thủ lĩnh Bộ Lạc họ vẫn có uy tín. Còn người khách gia ít nhất là giống người khách gia của Hùng Tú Toàn là vừa mới Hán hóa nhưng chưa bị triệt để Hán hóa. Hùng Tú Toàn là người con duy nhất được đi học và biết chữ Hán trong gia đình, cũng là người được quê hương kỳ vọng từ tố khoa cử làm quan. Đó có chứng tỏ rằng cộng đồng của Hùng Tú Toàn không có tầng lớp sĩ phụ. Bản thân Hùng Tú Toàn ngay cả là thi sơ cấp cũng không qua được. Tất nhiên rồi, sự ti luyện truyền thống nho giáo của cộng đồng ông ấy rất ít mà. Nếu họ là sau thầy Ung Chính mới bắt đầu Hán hóa, thì lịch sử Hán hóa của họ nhiều nhất chỉ có 100 năm. Vào năm 1837, đến khi 25 tuổi, sau khi trải qua 3 lần thất bại, vì quá thất vọng, Hùng Tú Toàn mặc bệnh nặng và hôn mê. Trong cơn mê, cô nhìn thấy một ông già nói rằng ông trời đã ban lệnh cho ông xuống trường giang để chở yêu diệt ma. 6 năm sau, đến khi 31 tuổi, lại thất bại trong kỳ thi, Hùng Tú Toàn tình cờ tiếp xúc một cuốn sách tuyên truyền Kitô giáo là Khuyến Thế Lân Ngôn của Lân Phát.
ông đối chiếu với ước mơ của 6 năm trước, thừa nhận rằng mình chính là con thứ hai của Thượng Đế, em trai của Chúa Jesus, có sứ mệnh chở yêu diệt ma. Ở đây chúng ta không bình luận trải nghiệm tôn giáo của Hồng Tú Toàn là thần kỳ hay ảo tưởng. Trong khuyến thế lưng ông có viết rằng những người theo nho giáo nỗ lực đọc sách thực ra đều là vì muốn đồ khoa cử, có tham vọng ảo tưởng với công danh mà không phải là chân thật tuân theo luân lý của thánh hiền. Theo công nhận lịch sử, đó có thể giải phóng Hồng Tú Toàn khỏi việc cố gắng vô nhã vì đồ khoa cử. Nội dung tiếp theo chủ yếu là tham khảo từ Công trai Trung Quốc của Chúa của Jonathan Spence. Kitô giáo để Hồng Tú Toàn tìm được ý nghĩa cuộc sống ngoài bên nho giáo. Một người muốn làm thánh hiền, có chí hướng làm ra sự nghiệp vĩ đại, không nhất định phải đồ khoa cử. Từ khi đó, Hồng Tú Toàn bắt đầu giảng đạo. Khi bắt đầu, người xung quanh thấy ông bị điên, chỉ có 2 người đi theo, em họ Hồng Nhân Can và người thân của mẹ Phùng Vân Sơn. 2 người này cũng là người thất bại trong khoa cử. Sau đó 3 người cùng nhau tuyên giáo và phá bỏ những thần tượng liên quan đến nho giáo. Kết quả là bị dân làng đuổi ra khỏi quê. Sau đó phải lang thang ở bên ngoài. Kết quả là họ có thành công thu hút một số tín đồ ở Quảng Tây. Trong đó Phùng Vân Sơn có nhiệt tình tuyên giáo nhiều nhất. Sau khi chia tay với Hồng Tú Toàn, một mình đi sâu vào vùng núi, chính thức xây dựng hủy bài thần đế ở Tử Kim Sơn. Nhưng luôn là kiên trì nói rằng Hồng Tú Toàn mới là giáo chủ. Trải qua 3 năm, Hồng Tú Toàn lại hội hợp với Phùng Vân Sơn. Từ khi đó họ có căn cứ điều cố định để phát triển giáo hội. Có thể phát hiện rằng những tín đồ gia nhập họ đều là giống người thiếu nghề tinh hoa làm quan, không được quan phủ che chở, mà là luôn luôn bị bắt nạt, cho nên hy vọng gia nhập một tổ chức lớn hơn mà có thể chăm sóc nhau. Và sở dĩ sau đó họ khởi nghĩa cũng là vì họ khiến sĩ phu xung quanh kiên kỵ Liên hợp quan phủ bắt giữ Phùng Vân Sơn. Dù Phùng Vân Sơn nói rằng họ chỉ là tổ chức tôn giáo, không bao giờ làm loạn trật tự an ninh, cũng không được thả ra. Sau đó Hồng Tú Toàn cũng là muốn giải cứu bằng cách hợp pháp, tức là đi Quảng Châu kháng nghị cho công chức cấp cao hơn. Tuy nhiên cuối cùng cách giải quyết là phải xài tiền hối lộ quan lại mới được thả ra. Sau đó những quan lại thấy đó cũng là một biện pháp kiếm tiền, cho nên luôn mừng danh bắt giữ tín đồ và chờ họ xài tiền chuộc thân. Kết quả là khiến hủy bài thần đế dần dần đi hơn tổ chức quân sự, cuối cùng khởi nghĩa. Trong quá trình này cũng có 4 người đóng vai trò lớn. Đến khi khởi nghĩa, họ cùng với Phùng Vân Sơn và Hồng Tú Toàn được xa phong là Sáu Vương Khai Quốc, Thạch Đà Khai và Vi Sơn Huy. Trong đó Vi Sơn Huy là người trắng. 2 người này vì giàu có cho nên được tranh thủ nhập hội. Và Dương Tú Thanh và Tiêu Chiu Quý, họ là công nhân tốt thanh. Khi Phùng Vân Sơn bị bắt giữ và Hồng Tú Toàn nỗ lực giải cứu, họ không có ở lại Tử Kim Sơn suốt 3 năm. Là Dương Tú Thanh và Tiêu Chiu Quý thay mà lãnh đạo giáo hội. 2 người này tự xưng rằng thiên phủ có nhập vào cơ thể họ, truyền đạt ý chí, xoa dịu sự lo lắng của tín đồ và duy trì sự đoàn kết của tổ chức. Sau khi Hồng Tú Toàn quay lại cũng chấp nhận điều đó. Dù sao, trải qua 6 năm việc phát triển giáo hội, vào năm 1850 họ chính thức khởi nghĩa, tuyên bố xây dựng Thái Bình Thiên Quốc. Đường lối tiến hành của họ là đi dọc sông, xuyên qua núi, trải qua 3 năm đột phá Nam Kinh và lập đô ở đây. Trong quá trình hành trình này, tập đoàn lãnh đạo tất nhiên là những người Quảng Tây đã sớm gia nhập hủy bài thần đế, nhưng đại đa số binh sĩ thì là người Hồ Nam mà họ hấp thu khi công phá đây. Đa số vẫn là làm việc thợ mỏ và thủy thủ, tạo nên chủ lực phá thành và thủy quân. Cũng có nhiều tổ chức phản thanh phủ Minh, dân cơ làm đồng minh gia nhập họ. Điều giống nhau của những người này là họ tuy có một số tài năng nhất định nhưng không đủ cho làm họ gia nhập tầng lớp sĩ phu. Bây giờ trong phim Trung Quốc, Thái Bình Thiên Quốc là từ miêu tả thể một nhóm người tận dụng tôn giáo để thực hiện mục đích chính trị. Trong giới học thuật cũng chủ yếu là quan tâm chiến lược của họ, thiếu bàn luận đến tính ngân của họ. Đó thật sự là một chuyện kỳ lạ, tại vì tôn giáo mới là đặc trưng tiêu biểu của họ. Tất nhiên, đó chủ yếu là vì một ấn tượng là sau khi họ chiếm được Nam Kinh làm hoàng đế, sắc phong trăm quan văn võ rồi, họ không có tuân theo giáo lý Kitô giáo là chỉ một chồng một vợ, mà là cũng lấy nhiều vợ, hình như cũng rất hoang dâm. Ở đây mình không trực tiếp đưa ra kết luận, chỉ trình bày mấy câu chuyện cho các bạn coi chợ. Câu chuyện thứ nhất, có một lần có 2 thuyền trưởng nước Anh đi cắm mạ với Thạch Đà Khai và Vi Sơn Huy ở Nam Kinh. Khi bắt đầu nhìn thấy người phương Tây, họ có nét mặt lo ngại. Họ hỏi người Anh rằng, bạn có biết thiên điều không? Người Anh tuy không biết thiên điều là gì, nhưng có thể đoán đó nên là chỉ mấy điều răng. Sau đó đọc ra nội dung của điều thứ nhất, họ nghe rồi thì vui mừng kêu rằng,
giống nhau, chúng ta không chỉ có thể hòa bình với nhau, thậm chí làm bạn bè thân mật. Hình như câu chuyện này chứng tỏ rằng họ thực sự có tình cảm tôn giáo chân thật. Tiếp theo là câu chuyện thứ hai. Có một lần có một thuyền trưởng nước Anh ở Thượng Hải gửi thư cho bên Thái Bình Thiên Quốc ở Nam Kinh để xin mua than. Dân Tú Thanh những gờ đưa ra 50 câu hỏi rằng các quốc gia của bên Mại đã sùng bái thần đế rất lâu rồi. Thế có ai biết rằng thần đế có cao bao nhiêu? Cung mạ là một xác gì? Có râu không? Râu có dài bao nhiêu? Sau khi có con Jesus rồi, có lại sinh con không? Thần đế có biết làm thơ không? Jesus có cao bao nhiêu? Có râu không? Vợ cả của Jesus là ai? Jesus có con không? Vân vân. Đối với những câu hỏi như vậy, thuyền trưởng nước Anh vẫn rất nghiêm túc, có tổ chức một hội nghị tôn giáo trong thuyền để bàn luận, sau đó đưa ra kết luận rằng thần đế không được miêu tả bằng hình dạng cơ thể. Những vấn đề về Jesus trong Kinh Thánh không có ghi chép đáp án. Cuối cùng nhấn mạnh rằng họ không chấp nhận Hồng Tú Toàn là người con thứ hai của thần đế, Jesus là người con duy nhất của thần đế. Kết quả là dân Tú Thế từ chối bán than cho họ, nhưng có đưa cho họ những Kinh Thánh đã bị Hồng Tú Toàn chỉnh sửa, cũng cấm Kinh Thánh nguyên bản lưu thông nữa. Hình như câu chuyện này là chứng tỏ rằng họ sẽ thay đổi câu văn của Kinh Thánh để phù hợp với lý tưởng của riêng mình. Câu chuyện thứ ba, tuy Thái Bình Thiên Quốc có 6 vương khai quốc, nhưng trước khi chiếm được Nam Kinh, Phùng Vương Sơn và Tiêu Chủ Quý đã bị hy sinh trên chiến trận. Sau đó là Dân Tú Thanh làm người thực tế, chủ trì các công tác quản lý và quân sự. Hồng Tú Toàn là một lãnh tụ tinh thần nhiều hơn. Có nhiều lần Dân Tú Thanh làm lại cách làm cũ, tự xưng thần đế hay Jesus nhập vào cơ thể mình và đưa ra mệnh lệnh cao hơn. Thậm chí có mấy lần mừng miệng của thần đế hay Jesus giáo huấn Hồng Tú Toàn, ví dụ đối xử với công nữ quá khắc khe. Vì vậy sau đó tạo ra Sứ Biển Thiên Kinh, cụ thể là Vi Sơn Huy chỉ trích Dân Tú Thanh chuyên quyền, không tôn trọng Thiên Vương Hồng Tú Toàn, phát động cuộc đảo chính sát hại Dân Tú Thanh và thanh trừng nhiều ngày. Sau đó Thạch Đà Khai đi vào Nam Kinh và chỉ trích Vi Sơn Huy loạn sát, yêu cầu Hồng Tú Toàn xử lý. Cuối cùng Hồng Tú Toàn tự hình Vi Sơn Huy và hồi phục lại danh dự của Dân Tú Thanh. Nhưng cũng không có tôn trọng Thạch Đà Khai. Sau đó Thạch Đà Khai lĩnh binh ra khỏi Nam Kinh và đi vào An Huy chiến đấu. Người ta bảo là đó thực sự đáng tiếc, tại vì Thạch Đà Khai là tướng quân có tài năng nhất. Không để Thạch Đà Khai thay vì Dân Tú Thanh chủ trì quốc vụ, Thái Bình Thiên Quốc càng thêm hỗn loạn và suy yếu. Câu chuyện này chứng tỏ rằng hình như họ cũng sẽ vì quyền lợi đấu tranh nhau mà không có vì tinh thần đoàn kết nhau. Thế sự thật là như thế nào? Có thể phát hiện rằng từ khi họ sáng lập Thủy Bại Thần Đế đến khi xây dựng Thái Bình Thiên Quốc, quan hệ thành viên trong nội bộ đều khá bình đẳng, không có đẳng cấp nghiêm khắc. Ngoài Hồng Tú Toàn, Dân Tú Thanh và Tiêu Chủ Quý cũng có thể đại diện thần đế đưa ra mệnh lệnh, và phép thuật bị thần linh nhập cũng là một tín ngưỡng dân gian đã lưu truyền rất lâu dài trong cộng đồng người trắng. Cũng có một điều chớ trêu là tuy Thái Bình Thiên Quốc là phản đối Nho giáo, nhưng mà hầu hết thuật ngữ mà họ sử dụng khi giảng đạo đều là bắt nguồn từ kinh điển Nho giáo. Thậm chí họ cũng có thể hiện tơ đơn là phân biệt Trung Hoa và Man Di. Ví dụ trong văn kiện đưa cho nhân viên ngoại giao của nước Anh và nước Mỹ, họ là chứng minh rằng thần đế từ Hồng Tú Toàn giáng xuống trần gian, ông là chủ nhân chân thật của vạn quốc thiên hạ. Vì người phương Tây cũng sùng bái thần đế, cho nên cũng phải tôn kính Hồng Tú Toàn như thiên tử. Đó thực ra là phiên bản Kitô giáo của tư tưởng thiên tử của Nho giáo. Nói chung, có nhiều điều mâu thuẫn nhau trong tư tưởng của Thái Bình Thiên Quốc, không phù hợp Nho giáo, cũng không phù hợp với Kitô giáo, tất nhiên cũng không phù hợp với tín ngưỡng dân gian nhiều lắm. Ở đây, xin để mình đưa ra ý kiến cá nhân mình. Họ là giống người mang tư duy của thời đại Bồ Lạc, vừa mới hấp thu tư tưởng của tôn giáo tín phổ quang, nhưng cái mạng của họ thì làm họ bước vào một thời đại của quốc gia dân tộc. Thật ra, 3 câu chuyện trước đây không thể giải thích được họ là tận dụng tôn giáo để đạt mục đích chính trị hay không, nhưng có thể chứng tỏ rằng tư duy của họ có kiểu Bồ Lạc khi họ phát hiện thiên điều của họ là y chang với mấy điều răng của người phương Tây. Tình cảm uy mừng của họ là hình như xác nhận rằng người phương Tây là anh em của Bồ Lạc giống nhau, nhưng đó không phải là dự trên sự hiểu biết sâu sắc về giáo lý, mà là tình cảm nguyên thủy của anh em Bồ Lạc. Và sự hiểu biết với thần đế của họ cũng là kiểu Bồ Lạc. Đó là vì sao họ không thấy thần đế là một khái niệm thần học. Nghĩ thần đế là giống như một tiên nhân có cơ thể, có vợ, có con, giống như một tổ tiên đã biến thành thần linh, cho nên thắc mắc thần đế có cao bao nhiêu và có râu không. Cũng thực sự tin rằng Hồng Tú Toàn là cung thứ hai của thần đế. Họ thiếu ý muốn
旧东朝顶佛观啦，muốn tìm hiểu bí mật của trật tự vũ trụ. Sự nhất quán logic của giáo lý đối với họ là không quan trọng bằng với cảm giác thuộc về Bồ Lão. Cho nên họ cũng không ngại thay đổi câu văn trong kinh thánh để phù hợp với sự tưởng tượng họ là họ đã xây dựng một Bồ Lão mà có thể kết nạp toàn thế giới. Tại vì内sâu tư duy của họ là kiểu Bồ Lão, mặc dù họ có chịu ảnh hưởng của ý tưởng phân biệt Trung Hoa và Man Di, nhưng vẫn gìn giữ tinh thần bình đẳng của Bồ Lão. Đó là vì sao họ không thể chỉ có Hồng Tú Đoàn một mình có thể đại diện thực tế. Dân Tú Thanh và Tiêu Chủ Quý cũng có thể tình cảm anh Bồ Lão là quan trọng hơn sự oai nghiêm tộc tổng của lãnh tụ. Trong Sử Biến Thiên Kinh cũng không phải là Hồng Tú Đoàn muốn thanh trừng Dân Tú Thanh, mà là vì Vi Sơn Huy bức xúc với Dân Tú Thanh, tại vì có nhiều lần Dân Tú Thanh mừng việc đại diện thần đế làm nhục Vi Sơn Huy. Mỗi khi thần đế hiển linh, Vi Sơn Huy phải đánh ngay và quỳ xuống. Khi Dân Tú Thanh ngồi trong kế kiệu, Vi Sơn Huy cũng phải đi cùng kế kiệu để phục vụ, là Vi Sơn Huy phát động binh biến sát hại Dân Tú Thanh. Trên thực tế, hình như Hồng Tú Đoàn không có bất mãn với Dân Tú Thanh. Và khi họ tự nhận là đại diện của người Hán để đuổi người Man ra, thật ra điều này xuất phát từ họ luôn bị quan phủ và sĩ phu bắt nạt. Họ khó hiểu tại sao họ cùng với quan lại và sĩ phu đều được coi là người Hán, đều không có đặc quyền người Man, thì nên là đồng bào, nhưng tại sao họ lại luôn bị đồng bào bắt nạt? Vì vậy họ chỉ có thể giải thích rằng những người Hán bắt nạt họ là tay sai của người Man. Trong ý tưởng của họ, người Hán là dường như gia đình lớn của một Bồ Lão. Họ không nhận ra rằng người Hán thật ra là những người thiếu năng lực tự trị và cuối cùng bị thế lực ngoại lai chinh phục. Nói chung, họ có thể hiện tính tình chất phác của Bồ Lão Man Di, tình cảm tính ấn của họ là có thật, chỉ là trong rất kỳ lạ vì họ thiếu tư duy kiên trì sự nhất quán giáo lý. Nếu nói họ có hư hỏng vì lấy nhiều vợ sau khi chiếm được Nam Kinh, thì cung phi của Hồng Tú Đoàn cũng chỉ có 81 người, cùng nhà vua nào ở Indonesia cũng có hàng trăm vợ lẻ, tuy Hồi giáo chỉ cho phép có 4 vợ thôi. Và trong cung đình của Thái Bình Thiên Quốc không có thái giám, đều là do nữ quan quản lý. Và có một điều đáng chú ý là trong cung đình cũng có nữ binh. Khi Nam Kim bị tổ phá, 3.000 nữ binh chiến đấu rất dũng cảm, cuối cùng tự thiêu hy sinh. Có nữ binh tham chiến cũng là một đặc trưng của Bồ Lão Man Di. Sức chiến đấu của Thái Bình Thiên Quốc chính là vì họ không bị Hán hóa triệt để. Chưa làm quen với dựa vào cơ chế hành chính của đế quốc, họ vẫn có tình tự lập tự trị của Bồ Lão, có thể dũng cảm chiến đấu, không giống với những người Hán hèn nhát. Tuy họ luôn luôn lấy ít thắng nhiều, nhưng sau khi họ lập đô ở Nam Kinh, đã đi vào内sâu của khu vực Hán hóa rồi, thì cũng rất khó hấp thu nhân viên mới để bổ sung binh lực. Người ta bảo là Thái Bình Thiên Quốc có khiến 30 triệu người tử vong, trong đó đa phần là tập trung ở An Huy, miền Nam Giang Tô, miền Tây Chiết Giang và miền Bắc Giang Tây. Chúng chính là khu vực Hán hóa sâu hơn, có nhiều tầng lớp sĩ phu. Đó là chứng tỏ rằng Thái Bình Thiên Quốc tuy tự nhận là người Hán muốn đuổi người Man ra, nhưng trên thực tế họ thiếu tình cảm dân tộc chân thật với những khu vực Hán hóa nhiều hơn, có thảm sát rất nhiều ở người dân. Biện pháp của Tăng Quốc Phiên đánh bại Thái Bình Thiên Quốc thực ra là chiến thuật tiêu hao, cụ thể là lập trại trước, đẩy lùi cuộc tấn công của địch, sau đó tiến sâu vào lãnh thổ địch và lập trại mới, từng bước tiến gần đến Nam Kinh, các tuyến hậu cần của họ, và đa số đánh trận thực ra đều là bị đánh bại, chỉ là vì Tăng Quốc Phiên có tài nguyên hậu cần nhiều hơn hẳn Thái Bình Thiên Quốc. Thật ra nếu Thái Bình Thiên Quốc chỉ cần đối phó nhà Thanh, họ cũng không nhất định sẽ thất bại nhanh thế, chỉ duy trì chính quyền 13 năm thôi. Có một yếu tố quan trọng là phương Tây từ bỏ lập trường trung lập, cung cấp vũ khí cho nhà Thanh, thậm chí tổ chức quân đội tiêu diệt nhiều bộ đội tinh nhuệ của Thái Bình Thiên Quốc. Lý do chủ yếu là vì Thái Bình Thiên Quốc muốn chiếm lĩnh Thượng Hải để lấy được tiền bạc trong kho ở đó, sau đó có tiền mua chiến thuyền đột phá việc phong tỏa của nhà Thanh. Nhưng đó thì làm những người phương Tây sinh sống ở khu to giới cảm thấy căng thẳng, lo sợ chiến tranh sẽ lan tỏa đến khu vực sinh sống của họ, và sau đó cũng thực sự tạo nên nhiều nạn dân tháo chạy đến khu to giới. Kết quả là làm phương Tây quyết định giúp đỡ nhà Thanh đàn áp Thái Bình Thiên Quốc. Thật ra trước khi đó có nhiều người phương Tây đồng tình Thái Bình Thiên Quốc vì họ cũng là tin vào Kitô giáo, cho nên muốn ra tay giúp đỡ. Nhưng kết quả thì là vì Thái Bình Thiên Quốc cũng có một thái độ ngạo mạn kiểu Trung Hoa, thấy người phương Tây là Man Di, khiến họ chán nản. Thậm chí thấy những nhân viên ngoại giao của nhà Thanh là hiểu biết pháp luật quốc tế nhiều hơn. Kết quả là có người phương Tây từng có tiếp xúc với Thái Bình Thiên Quốc rồi,
có phát biểu bài văn trên báo chí nói xấu về họ. Và Thái Bình Thiên Quốc chính là ở trong tình hình là không hấp thu được máu mấy ở Trung Quốc, cũng không tiếp nhận được việc giúp đỡ của phương Tây. Tự lực kiên trì mấy năm rồi, cuối cùng thất bại. Bây giờ quay trở về vấn đề là họ phải làm thế nào để thành công. Trong Thái Bình Thiên Quốc có một ngày khắc thường khi họ vừa mới khởi nhà vào năm 1851, em họ của Hùng Tú Toàn, Hùng Nhân Can bị chánh né quan phủ truy nã, cho nên tháo chạy đến Hồng Kông. Ở đây ông cặp với nhà tuyên giáo Thủy Điển Theodore Hemberg, gia nhập sự nghiệp tuyên giáo, cũng có cơ hội học tập nhiều kiến thức phương Tây. Vào năm 1859, ông đi tới Nam Kinh và được Hùng Tú Toàn bổ nhiệm làm quân sư. Nhưng chỉ trải qua 2 năm thì không được trọng dụng nữa. Dù sao khi đó Hùng Nhân Can có viết ra một cuốn sách có tên là Tơ Chính Tâm Biên. Người ta bảo là đó là lần đầu tiên người Trung Quốc có ý tưởng cải cách của chủ nhà tư bản. Tuy nhiên, chủ trương trong đó hoàn toàn không được thi hành. Dù sao, sau khi trợ lý của Tăng Quốc Phiên đọc được cuốn sách này, có đánh giá rằng thực sự hiểu biết tình hình nước ngoài, hóa ra họ cũng có nhân tài. Thật ra, Hùng Nhân Can chỉ là viết ra cái mà mình đã nhìn thấy ở Hồng Kông. Ông có nói phải phát triển công nghiệp và thương nghiệp, phải có cơ quan báo chí và pháp luật rõ ràng, nhưng không có nhắc đến việc chiêu khai quốc hội. Dù sao, có một điều ông nhìn xa hơn anh em của Thái Bình Thiên Quốc, có đặc biệt biết rằng trong văn thơ trao đổi có thể dùng từ ngữ là chiếu cố, giao học, thông hòa, thân ái, v.v. Những từ ngữ ví dụ bằng phân đến chịu, tớ di quy phụ và những từ kinh miệng như di định, dung mãn, quỷ tử, tất cả đều không cần thiết nói, đó không có ý nghĩa thực tế và sẽ rất hòa vào thân. Sau đó cũng có giới thiệu tình hình các quốc gia quan trọng và lân cận. Có lẽ Hùng Nhân Can là nhân vật duy nhất trong Thái Bình Thiên Quốc là hiểu biết quan niệm của quốc gia dân tộc. Theo mình, nếu Thái Bình Thiên Quốc muốn thành công thì phải biết giữ được cân bằng trên 3 mặt. Một là tính nhân trực phát của Bộ Lạc Man Di, đó là sức mạnh làm họ bước ra vùng núi và chiến thắng đế quốc Mãn Thanh, nhưng đó có bị phá hoại một số trong sự biến thiên kinh. Hai là kiến thức về nho giáo, họ có thể kích thích những người Hán cùng thù kết chính phủ ngày Man để gia nhập họ, nhưng bản thân họ cũng bị cuốn vào tư duy tại Trung Hoa, chỉ là lấy Kitô giáo thay thế nho giáo làm tính hợp pháp thiên tử của họ thôi. Theo mình, nếu họ có thể linh hoạt hơn, không công khai phản đối nho giáo, sau khi tu tập nhiều ngày và chiếm lĩnh được một khu vực rồi, thì xin nhà Thanh sắc phong họ làm chơ hậu quốc, đó cũng là phù hợp với lễ phép nho giáo. Thật ra chính là vì nhà Thanh bất lực, cho nên để sĩ phu ngày Hán được tổ chức quân đội đi đàn áp, cũng là tạo rủi ro là quân phiệt các cỡ, sau đó cũng thực sự là vậy. Okay. Cho nên nếu nhà Thanh có lựa chọn, có khả năng cao là sẽ đồng ý để Thái Bình Thiên Quốc cũng nắm tự trị. Nhưng phải đặt được 2 điều ở trên, đến khi bắt đầu họ không nên đi vào những khu vực có Hán hóa cao, nên phải ở lại Quảng Đông và Quảng Tây, họ không nên lập đô ở Nam Kinh. 3 là kiến thức về phương Tây, họ không biết đối với phương Tây, việc thông thương là quan trọng nhất, cho nên nếu có thể xây dựng một chính quyền và có tính cách chấp hành hiệp ước, chính phủ phương Tây sẽ không quan tâm tôn giáo của họ là hoang đường như thế nào, và nếu họ có năng lực bảo hộ lợi ích kinh tế của phương Tây thì họ có cơ hội được chấp nhận là quốc gia có chủ quyền giống như Thái Lan. Tuy nhiên đối với họ, nhận thức như vậy quá xa, khoảng cách giữa tơ tầng của quốc gia dân tộc và bộ lạc có nhiều hơn 2.000 năm. Người ta bảo là lịch sử là do người chiến thắng viết ra. Mình thấy nói chuẩn hơn, lịch sử là do những người có truyền giao văn hóa lâu dài viết ra. Sự xuất hiện của Thái Bình Thiên Quốc có chứng tỏ rằng văn minh Trung Hoa đã giả quý đến mức nào, thậm chí bị nỡ binh đánh bại. Nhưng đáng tiếc là Thái Bình Thiên Quốc lại là một Man Di có sức sống nhưng bị chết trẻ khi đang cố gắng tạo nên một văn minh mới. Tuy họ có chiến thắng một thầy, cuối cùng cũng đến cơ hội lý giải lịch sử chính mình. Câu chuyện của họ mãi mãi là phụ thuộc vào lịch sử tại Trung Hoa. Tôi cũng chứng tỏ rằng dù nguyên khí Man Di có mạnh mẽ đến mức nào, nếu thiếu kiến thức thì không thể đi xa.